Thưa các bạn, chả là hôm trước ở Vờ Studio có một cái chuyện như này. Ê sếp bảo ai, hôm trước thấy Tùng Chôn đăng bài mà BKAV cho bảo hành B-phone tại nhà, bảo hành sử dụng tại nhà luôn, xịn phết. Mày đừng nhắc đến cái thằng giết mèo đấy nữa. Thì hôm nay bọn mình sẽ kiểm chứng về việc là liệu BKAV sẽ có dịch vụ bảo hành tại nhà, nó có ra cái hệ thống gì không. Tất nhiên là cái B-Phone 3 Pro này của mình không đời nào hy sinh cả. Mình đã mua khá là lâu rồi. Mình đã kiếm được một cái máy của bạn của bên Phong Lấn để mà thử nghiệm là sao. Nhưng mà mình sẽ không thể tự xuất hiện, bởi vì lúc đấy chẳng may người ta đã biết mình là ai rồi thì người ta sẽ có thái độ khác. Thứ hai nữa, bọn mình cũng không thể làm ở tại studio này, bởi vì là đến đây mà thấy máy quay cái thông tin này người ta sẽ nghi ngờ. Và vì vậy nên video ngày hôm nay bọn mình đã cử một điệp viên tên là Hi, xin chào bạn, mình là Khôi. Khí. Đấy, thì trong trường hợp bạn ấy lo lắng thì bọn mình không sao cả. Bọn mình sẽ đặt book một cuộc hẹn tại Kone để cho người ta ra đấy sửa máy xem như thế nào. Và video bọn mình sẽ thực hiện bằng cách quay điện thoại thôi. Chứ nếu quay bằng máy quay người ta sẽ nghi ngờ về việc cái tính xác thực. Clip này làm hoàn toàn là khách quan và dựa trên yếu tố như kiểu camera giấu kín nhưng người ta biết đang bị quay các bạn. Và mọi người hãy xem với mình nhá. Chào bạn, mình có một cái B-Phone 3 bị vỡ mặt kính trước, mặt kính sau ấy bạn. Mình muốn sử dụng cái dịch vụ sửa chữa tại nhà ấy bạn. Thì chương trình sửa chữa tại nhà đấy thì của BKV thì đang áp dụng và bán kính khoảng 20 cây. Thì không biết là anh Khôi đang sinh sống và làm việc tại khu vực nào, anh cung cấp cho em xin địa chỉ cụ thể để em kiểm tra và em sẽ báo bộ phận chuyên trách qua sửa máy cho anh Khôi ạ. Mình đang ở số 295 Khâm Thiên rồi nè. Cho em sẽ trao đổi với anh Khôi một chút nhé. Màn hình B-Phone 3 sẽ có giá là 1,3 triệu anh Khôi ạ. Và nắp sau của B-Phone 3 đó thì có giá là 550.000. Thế nếu mà mình muốn thay thì thời gian và sẽ như thế nào nhỉ bạn? Thời gian thì em sẽ trong giờ hành chính, em sẽ báo bộ phận chuyên trách là trong giờ hành chính đấy ạ. Anh Khôi cho em trao đổi một chút nhé, em cũng kiểm tra trung tâm bảo hành, các bạn vào có thể được luôn đấy ạ. Thì em sẽ báo bạn qua 295 Khâm Thiên, Đống Đa, Hà Nội đúng không anh? Ok, được bạn, thì trong khoảng tầm bao nhiêu phút nữa nhỉ? Thế bây giờ các bạn sẽ sắp xếp đồ và sẽ chủ động liên hệ lại với anh Khôi luôn để chốt thời gian cụ thể luôn với anh Khôi ạ. Ok. Em gọi lại xác nhận thông tin địa chỉ của anh để báo lại các bạn bộ phận chuyên trách đấy ạ. Ok bạn, ok. Dạ vâng, và em cảm ơn anh Khôi. Thì mình kiểm tra này thì mình kiểm tra những cái gì nhỉ? Chung là kiểm tra về mặt cơ bản trước tiên. Sau đó khi mình thấy linh kiện là mình kiểm tra kỹ được. Anh cho em hỏi là hiện tại thì dịch vụ sửa chữa tại nhà của mình là đang hỗ trợ những cái thành phố nào nhỉ? Hiện tại thì bên em đang làm ở bên đằng nội thành Hà Nội là bên đằng Hồ Chí Minh. Sửa chữa tại nhà thì ngoài phí thay thế như kiểu là do mình thì mất phí gì không anh? Hiện tại thì bây giờ chương trình đang có khuyến mại. Vâng. Đang khuyến mại hả? Vâng. Thì hiện tại là thay thế thì chỉ lấy phí linh kiện. Vâng. Còn sau thời gian khuyến mại sẽ thu thêm phí. Vâng. Công ty sẽ ban bố. Máy này là những máy gì nhỉ anh? Đây là máy gia nhiệt. Máy gia nhiệt để tháo lưng kính hả anh? Vâng, đúng rồi. Sẽ có cả máy ép kính và máy gia nhiệt của khuôn viết rất là hiện đại, mang rất là nhiều đồ. Thường với cái lỗi như kiểu là thay thế mặt lưng kính hay là màn hình này thì mất thời gian có lâu không anh? Còn tùy vào cái ví dụ như kiểu là máy rơi vỡ quá nặng ấy, và Vâng. Mặt kính nó quá là vỡ. Vâng. Thay thế sẽ lâu hơn là những mặt kính mà còn nguyên khối. Vâng. Thì những mặt kính vỡ thì nó rất là khó tách. Mặt kính nó rất là dễ bị bắn Kiểu vỡ. vâng. Như kiểu em mà thay màn hình này ấy, thì nếu mà lúc kiểm tra nó hỏng thêm cả loa nữa thì chi phí sẽ nào nhỉ anh? Sẽ tăng lên là hay là đem về thế nào? Nếu mà có những lỗi phát sinh thì mình vẫn thể xử lý được. Đấy là tùy theo nhu cầu khách hàng mình xử lý luôn cái lỗi phát sinh đấy. Vâng. Nếu mà lỗi phát sinh mà có thể xử lý được luôn thì mình sẽ xử lý được luôn cho khách hàng có thể dùng được máy được luôn. Không mất công để mang lên trung tâm bảo hành. Những lỗi kiểu là thay loa thoại này hoặc là loa thoại nghe bé hoặc chập chờn này thì mình vẫn phải xử lý luôn đấy. Vâng. Đang kiểm tra gì đây? Mình kiểm tra xem có điểm ố ở trên màn hình hoặc là điểm chết trên màn hình thì phải bật vào màn hình trắng thì nó mới có thể nhìn được mấy điểm đấy. Anh test sau đấy anh phải test những cái gì? Lắp lưng thì mình sẽ phải test là camera. Xem là camera có thể lấy độ nét ổn định không, thì khi lắp vào ấy mà lắp camera bị lệch ấy thì chèn tiêu cự và không lấy được nét. Mình sẽ test camera. Sau khi ép lưng kính xong là phải test camera đầu tiên. Xong rồi đến test màn hình lại một lần nữa, test điểm chết, test xem là có ố qua màn hình một lần nữa thì mới được ép kính tiếp. Với những cái lỗi như kiểu là
sửa màn hình sửa luôn ấy, thì với những cái lỗi khác như kiểu là không sửa được thì bọn anh có khi nào cần phải mang về trung tâm bảo hành không anh? Thường thường thì tất cả các lỗi thay thế linh kiện ấy Vâng. thì mình có thể xử lý được luôn. Còn những cái lỗi mà liên quan đến phần mềm thì có thể những lỗi liên quan phần mềm không xử lý luôn thì sẽ cầm mang về bên trung tâm để xử lý. Nếu mà đem đến tận nơi rồi không xử lý được thì được ưu tiên để sửa luôn. Thì sau này có phải test gì không anh? Sau rồi mình phải test lại một lần nữa, cũng giống như lúc test đóng nắp lúc mới đầu vào thôi. Đây là test cam, test điểm chạm, test zoom. Qua cả quá trình sẽ khoảng 3-4 lần test liên tục. Lớp này bóc rồi đúng không anh? Bạn có thể bóc đây là lớp mình chống để thao tác bị xước màn hình mới. Tất cả bấm này. Test cam này. Đấy, cam trước, cam sau. Ok. Vậy tổng chi phí bao nhiêu nhỉ? Phí thay màn hình là hết 1,3 triệu. Lắp sau là hết 550.000. Vâng. 1.850.000. 1.850.000. Vâng, anh đợi một chút đấy. Sao? Thế nào? Sửa máy thế nào mà tiền 2 triệu của tao đó đây? À đâu? Mất 1.800.000 thôi, đồng miễn phí 150.000. Sao thế? Thì trong đợt đầu thì họ miễn phí. Miễn phí 150.000 gì? Tiền sửa chữa ấy, đánh em mất 2 triệu nhưng mà được miễn phí 150.000. Tức nghĩa chỉ mất 1.800.000 với màn hình ấy hả? 1.850.000. 150.000 được xếp em ăn rồi. Mày gọi đồ ăn với đồ uống ở cô Có nhầm nhi cốc cô này cà phê không? Ngon lắm các bạn. Thì anh ấy mang một cái vali to như kiểu đựng người ấy, có máy ép kính, máy tách kính các kiểu, máy kho. Nói chung là như kiểu trung tâm bảo hành di động ấy. Được cái là sửa cũng khá là nhanh, mất khoảng tầm 50 phút để thay thế tất cả. có Không bảo hành vấn đề. vấn đề gì không? Không, nói chung là ông ấy khá là nhiệt tình, hỏi gì trả lời đấy. Ông có biết mày là ai không? Tất nhiên là không, ông sao biết được mình? Tự phải biết mày là khôi khỉ chứ. Người ta mẹ hay no nắng. Sửa xong có giấy tờ gì không? Có, Đâu? hóa đơn chứ. Đây. Vâng, các bạn thấy là đây là phiếu thu tiền nong có thứ thịt. Và như vậy bọn mình đã bỏ ra là không sao mình phải lấy tiền bạn thằng Phong chứ tại vì nhờ sửa mà. Nhìn chung là dịch vụ theo như Khôi tả là cũng khá ok và vui vẻ. Đây là dịch vụ hiện tại thì mình đọc thì trên mạng là đầu tiên ở Việt Nam. Có mỗi Bphone là đang có cái dịch vụ sửa tại nhà như thế này. Thế còn chưa hãng nào triển khai. Hình như triển khai cái này chỉ có điện tử, điện lạnh là có thôi. Là cái kiểu và một số linh kiện nếu mà không sửa được họ sẽ cần phải tách ra và đem về ở trung tâm để họ thay. Và mình không nghĩ là họ có thể thay được màn hình cái thứ tinh này. Bởi vì lần trước bọn mình có làm video mở màn hình ấy, họ cần phải có hệ thống kho thông tin rất là mất thời gian. Ai ngờ họ mang đến tận nơi. Thì các bạn thì nghĩ sao về vấn đề này? Có thấy dịch vụ này hay không, mà các hãng có nên làm theo kiểu này hay không? Mình thấy nên làm kiểu này, rất là tiện, đỡ đi hơn rất là nhiều. Và mọi người hãy comment ý kiến bên dưới. Hẹn gặp lại các bạn ở các video lần sau. Ông này thao tác tay nhanh lắm, khả năng đánh chế tốt. Bây giờ mình phải đi đòi 1.800.000 nữa. Thao tác tay nhanh là được.